Anh chờ bố nha. Bố sữa ngon lắm á. I love you, baby angel, Miss Thiền. Có nhiều tên ha, tí nị ha, tên tí nị, tên Miss Thiền, tên angel ha. Mommy love you. Mommy Phương love you nha. Uncle Duy love you nha. Hey. How are you? Bố. Bán bố hết đi con nha. Mẹ thương con nha. Mẹ thương con, ok. Bây giờ 1 giờ rưỡi trưa rồi. Hôm nay 11 tháng 11 ngày 10 rồi. 5 ngày nữa là con 6 tháng. 15 tây là 6 tháng. 11, 15 là 6 tháng. Đúng không? Cười, cười búi búi. Nhìn mommy hả? Nhìn mommy hả? Hi. Thêm nữa nha, thêm miếng nữa nha. Mỹ Thiện dễ thương lắm. Tên tiếng Việt là Mỹ Thiện, tên ở nhà bà ngoại đặt là Tí Nị. Còn tên trong tên tên first name là Angel. Angel. Hi Angel. Hi Angel. Hi Angel.
Bún gần hết rồi. Mami thay tã rồi đó. Giờ tới bún ha. Bún đó. Nhìn gì nhìn. I love you. Mỹ Thiện dễ thương lắm, Mỹ Thiện rất là dễ thương. Nó mới thương con nha. Ui con, ui. Ui, nó nhìn gì, nhìn gì. Con nhìn nó mi. Ui. Đúng con. Ui. Nhìn nó mi hả? Con nhìn nó mi hả? Đúng không? Ui. Thương quá, thương quá. Mày thương nha. Bé Mỹ Thiện dễ thương lắm. Bây giờ là còn 5 ngày nữa là 6 tháng rồi. Rất là thương bé. Trời, con bú hết, hết mấy phút luôn á hả? 9 phút luôn. Con bú hết liền bình này 9 phút luôn. Mình mới cho ở nha. Ok con. Bú hết rồi, đã bú hết bình rồi, giỏi quá. Bình 6 eo luôn. Ok, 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 không chờ, không chờ, không chờ nha. Bé ở nha. Bé ở nha. Không nắm móng tay nha. Xong mình đi tắm cho con nha. Mami tắm cho con thế.
Xong rồi đi tắm nha. Mình cho tắm nha. I'll give you a bath, okay? Xong rồi cho bé tắm nha. Mommy cho bé tắm. Mommy cho bé tắm nha. Thích tắm không? Thích tắm nó còn thích nước phải không? Thấy không Mỹ Thiện? Angel ơi, mày thay cái áo này chiều tắm sao ha? Giờ mày thay cái áo, nó bị ướt rồi. Thay áo cho bé nha. Nó mà dễ mặc nha. You are my sunshine. You are my sunshine. Hey. Thay cái áo nha, cái áo ướt rồi. Thank you.
xong rồi. Xong rồi. Xong rồi. Mami thương, mami thương. Bố xong rồi ha. There you go. Miss Thiện đây. Miss Thiện đây, Angel here. He's Angel. How are you, Angel? How are you, Angel? Yeah. Bú xong rồi. Bú xong rồi. Bú chưa cháu? Rồi. Đưa được bình này.